thằng này gọi dân thích cái con ba chân lên là bạn thấy loại là chân nhôm chơi đừng lượt của bạn lượt nó mót nào nó nhà chị mai ở nhà bạn ấy xì phải chụp bạn ăn được cô cái lớp chua thôi nha có nhà thì nông mà anh suy ấy thua bố sao anh toàn lại nó chốt quá hoặc mà bạn ăn sấy cô này chiên sấy cô viên bịch mà anh suy sấy cô ấy nè nè cái này hả chiên thôi anh nha mua sấy cô không nè phi bên xây này mà sao anh áo rồi xây đây toàn họ tinh ai không miếng người miếng anh thử cái tua nhà bạc dạ làm một xa xì bạc cho ăn khai tới lỡ bạn thôi này kìa bạn mình xuống này đã đi sẽ chụp cho dạ bác nói cái kia từ châu liền cả vô xong liền đi vào ấp sao rồi thôi đi tàu bạch chặt muộn các bạn dùng khăn tay diêm trơn chị dùng vé mà ui tiên nè căng nhọc chi lại tiên lại thua mà đúng đúng
hai người bắt chim miến cho một tôi gì nữa này các bạn nữa đem máy để máy đi mau thôi đi tới bốn luôn nó chậm sụp hố không? Nãy mà hổ chan xị bài kia này đâu. Thật cha thì phải. Thật. Một châu mắt nàng hồng đặt mắt đi ra nhà trôn lắm đai mình đai trôn lắm con nơi xe tiếng tiếng để hồ te khôn khơi nhỉ không mất á mùi hộ mà mới thôn gặp châu chẹt ở đi tận dòng chồng chào nè tể con ai mong lên tể tờ có anh quạt thật lang quạt tinh thực tiêu anh thì khối cao tiêu là tinh rồi có nhớ nha khá sẵn đang ở đây thật là chú sáng rồi là tiền mới tu sạp mà dây cái đáy cho lụa sạp thúc rồi
chẳng nghe chẳng Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.